khó nhỉ. Trước đây mình đi qua đây cứ nghĩ đây là ngôi nhà hoang. Có ai ở nhà không ạ? Có ai ở đây không ạ? Con chào bà. Chờ ai? Bà ơi, bà sống ở đây hả bà? Vâng. Mọi khi con đi làm đi thu hoạch qua đây ấy thì con để ý nhà là không thấy mở cửa, con cứ nghĩ đây không có ai ở. Bà cũng ở đây. Vâng. Bà ơi, bà sống ở đây một mình hả bà? Hay là bà sống cùng ai nữa? Bà khác ở thôi, không có ai ở với bà đâu. Vâng. Mọi khi thì con đi qua đây thu hoạch qua đây thì con thấy nhà đóng cửa, con cứ nghĩ là nhà không có ai ở. Nhà bà ngủ, bà ốm, bà ngủ nhà. À, vâng, bà ốm với bà có khỏe không? Bà đỡ chưa? Đỡ rồi. Vâng. À, bà ơi, hôm nay con đi thu hoạch có ít bí này bà. Vâng. Con mang cho bà một chút bí để bà nấu canh nhé. Đây bà. Vâng. Bà ngồi xuống đi bà. Bà. Đây nữa bà. Bà cầm đấy. Con cảm ơn cháu. Vâng, không có gì đâu bà. Thì bà nấu cái ăn mà nhé. Bà ngôi nhà bà được xây lắp à? Cái này bà ở một mình trong này được không? Bà ơi, bà ở một mình này bà nhớ ăn uống đầy đủ nhé bà nhé. Ăn uống đầy đủ giữ gìn sức khỏe, không ốm là vất vả lắm bà ạ. Mà chắc là cháu cũng xin phép là cháu đi về, hôm khác là cháu lại sang thăm bà. Bà Vâng. cũng cảm ơn cháu nhé. Dạ vâng ạ, không có gì đâu ạ. Cháu xin phép bà nhé. Ừ.
Con hả Milu? Milu ăn nhiều vào nhé. Bà khác ở thôi, không có ai ở với bà đâu. Hôm nay mình cho bà cụ rau và đúng như vậy. Liệu với căn bếp đó bà cụ có nấu ăn được không? Mình cũng nấu khá nhiều đồ ăn. Giờ mình sẽ mang sang cho bà cụ một chút. Này chắc là bà cụ nấu ăn rồi. Nhà bà cụ cũng gần đâu. Mình mang sang cho bà cụ. Mình dùng không? Milu ở nhà nhé. Anh đi một tí rồi anh về. Bà ơi! Bà có nhà không? Bà đang làm gì đấy bà? Bà làm nấu cháo. À vâng. Nấu xuống Bà đưa con này con giúp cho. bà thật Bà cứ đưa con làm cho. À, đây là gạo nấu cháo này bà. Ôi, cái gạo này cũ rồi bà. Bà ơi, cái gạo này mốc hết rồi bà, không ăn được nữa rồi. thường bà cũng ăn cái này thôi. Vâng. Thôi để hôm nào con sang con lấy gạo mới cho bà ăn, chứ ăn cái gạo này nó không không đảm bảo sức khỏe đâu bà. Ăn gạo này là nó đau bụng đấy. À, hôm nay con có làm bánh mà. Đây này, con làm bánh với lại bí đỏ. Con mang sang cho bà. Dạ con mời bà. Bà xin Vâng. sao? Bà ăn thử xem có ngon không? Ngon á. Vâng, bà ăn xem nào. Mà bà ơi, thế bà ở đây một mình à? Con cháu của bà đâu hết rồi? Bà không ở nhà một mình thôi. Cũng thấy cũng có con cháu rồi. Cháu không nghĩ bà lại có hoàn cảnh như vậy. Khổ quá. Mà bà ơi, cái số gạo vừa rồi ấy, mốc rồi bà. Bà đừng có nấu ăn nữa nhé. Mai cháu sẽ mang gạo mới sang cho bà để bà nấu ăn. Bà nó mát không nhìn được thế thì bà nấu ăn. Vâng, cái gạo đấy mốc rồi, bà đừng nấu ăn nữa bà nhé. Mà bà ơi, bà thử cái món bí không? Con làm đi. Món này ngon lắm. Nhồi thịt ở trong đấy bà. Bà ăn nhé.